Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một trong những phát minh quan trọng nhất của loài người, tiền tệ. Đây là một thứ quen thuộc đến mức chúng ta gần như chẳng bao giờ dừng lại để tự hỏi, nó thực sự là gì nhỉ? Vâng, đây chính là câu hỏi trọng tâm của chúng ta ngày hôm nay. Làm thế nào mà những vật vô tri vô giác này, từ mấy cái vỏ sò, mấy đồng xu cho đến những con số trên màn hình, lại có thể sở hữu một quyền lực ghê gớm đến như vậy? Để tìm ra câu trả lời, chúng ta cần phải làm một chuyến du hành ngược thời gian, quay về một thế giới mà ở đó tiền chưa hề tồn tại. Được rồi, chúng ta hãy cùng hình dung về thời kỳ sơ khai này nhé. Trước khi có tiền, nếu muốn sở hữu một thứ gì đó, con người phải dựa vào một hệ thống trao đổi trực tiếp, và phải nói là nó khá là cồng kềnh. Hệ thống đó được gọi là hàng đổi hàng. Nghe qua thì có vẻ đơn giản phải không? Nhưng thực ra nó lại vướng phải một vấn đề chí mạng, gọi là sự trùng hợp kép về nhu cầu. Nói một cách dễ hiểu hơn thì bạn phải tìm được một người vừa có thứ bạn cần, lại vừa muốn chính xác cái thứ mà bạn đang có. Đấy, ví dụ này minh họa rất rõ ràng vấn đề đó. Người nông dân thì có cả rổ táo, nhưng anh thợ giấy thì lại chẳng cần táo. Thế là xong, giao dịch đi vào ngõ cụt. Giờ hãy thử tưởng tượng xem sự thiếu hiệu quả này sẽ gây ra rắc rối lớn đến mức nào. Trong một nền kinh tế phức tạp hơn, việc trao đổi sẽ trở nên vô cùng khó khăn và nó kìm hãm sự phát triển. Chính từ cái sự bất tiện này, nhân loại đã bắt đầu phải vắt óc suy nghĩ để tìm ra một giải pháp tốt hơn. Và đây cũng chính là lúc những hình thức tiền tệ đầu tiên ra đời, đánh dấu một bước ngoặt thực sự trong lịch sử văn minh nhân loại. Khi chúng ta nhìn vào dòng thời gian này, chúng ta có thể thấy cả một quá trình tiến hóa rất rõ rệt. Từ việc trao đổi trực tiếp, con người dần chuyển sang sử dụng những vật trung gian có giá trị chung, và cuối cùng là chuẩn hóa chúng dưới dạng những đồng xu kim loại. Những loại tiền đầu tiên này được gọi là tiền tệ hàng hóa. Điều thú vị ở đây là bản thân chúng đã có giá trị rồi. Muối thì có thể dùng để ăn, gia súc thì có thể dùng để cày kéo. Tức là giá trị của chúng không phải là một quy ước, mà chính là giá trị sử dụng trong thực tế. Vậy thì tại sao cuối cùng kim loại quý lại là thứ chiến thắng? Là bởi vì chúng đáp ứng gần như hoàn hảo các tiêu chí của một đồng tiền tốt. Này nhá, chúng rất bền, không bị hư hỏng, chúng nhỏ gọn, dễ mang theo. Chứ ai lại dắt cả đàn bò đi chợ đúng không nào? Và quan trọng là chúng có thể được chia nhỏ mà không làm mất giá trị, lại còn đủ khan hiếm để không bị lạm phát. Việc đúc chúng thành những đồng xu chuẩn hóa đã thực sự tạo ra một cuộc cách mạng trong thương mại. Thế nhưng, việc phải mang theo một lượng lớn kim loại thì cũng rất bất tiện và nguy hiểm. Lịch sử lại tiếp tục đòi hỏi một bước đột phá mới, một cú nhảy vọt từ giá trị vật chất sang giá trị mang tính biểu tượng. Và câu trả lời đã đến từ Trung Quốc. Ngày xưa, các thương nhân, để tránh phải vận chuyển những đồng xu nặng trịch, đã gửi tiền của họ tại các cửa hiệu và nhận lại những tờ giấy ghi nợ. Dần dần, chính những tờ giấy này, được gọi là giao tử, lại bắt đầu được lưu hành như tiền thật. Và đó chính là khởi đầu của tiền giấy. Sự kinh ngạc của thế giới bên ngoài được thể hiện rất rõ qua lời kể của nhà thám hiểm Marco Polo. Khi đến Trung Quốc, ông đã vô cùng sửng sốt trước cái ý tưởng rằng một mảnh giấy lại có thể có giá trị ngang với vàng bạc. Đối với người châu Âu lúc bấy giờ, đây đúng là một khái niệm không tưởng. Có một điểm mấu chốt ở đây. Ban đầu, tiền giấy chỉ là tiền đại diện mà thôi. Nghĩa là mỗi tờ tiền là một lời hứa rằng người sở hữu có thể đổi nó lấy một lượng vàng hoặc bạc tương ứng. Nhưng dần dần, chúng ta đã chuyển sang một hệ thống hoàn toàn khác, tiền pháp định hay còn gọi là tiền fiat, loại tiền mà chúng ta đang sử dụng ngày nay. Vậy thì, hệ thống tiền tệ hiện đại của chúng ta hoạt động như thế nào? Điều gì đã đưa chúng ta từ những đồng xu vàng đến những con số trên tài khoản ngân hàng? Tiền pháp định thực ra không có giá trị nội tại. Tờ tiền polymer trong ví của chúng ta về cơ bản cũng chỉ là một miếng nhựa mà thôi. Vậy giá trị của nó đến từ đâu? Hoàn toàn dựa trên một thứ vô hình, nhưng lại vô cùng mạnh mẽ, đó là niềm tin. Niềm tin rằng chính phủ sẽ đảm bảo giá trị của nó, và niềm tin rằng những người khác cũng sẽ chấp nhận nó như một phương tiện thanh toán. Bất kể là vỏ sò, vàng hay tiền pháp định, để được coi là tiền, một vật phải thực hiện được 3 chức năng cốt lõi này. Nó phải là thứ mọi người dùng để mua bán, là thước đo để định giá mọi thứ, và là cách để chúng ta cất giữ sự giàu có của mình. Và đây chính là kết luận quan trọng nhất. Toàn bộ hệ thống tiền tệ phức tạp của thế giới hiện đại được xây dựng trên một nền tảng rất đơn giản. Đó là sự đồng thuận tập thể. Tiền chỉ là một công cụ mạnh mẽ được tạo ra từ chính niềm tin chung của tất cả chúng ta. Hãy kết thúc bằng một câu hỏi mang tính suy gẫm. Nếu như hệ thống dựa trên niềm tin này đột nhiên sụp đổ, xã hội hiện đại của chúng ta với tất cả sự phức tạp và kết nối của nó sẽ phải đối mặt với điều gì? Vâng, đó là một ý tưởng đáng để chúng ta suy ngẫm về vai trò sâu sắc của tiền tệ trong cuộc sống hàng ngày. Cảm ơn mọi người đã theo dõi.